Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ quay một cái video sửa về một cái ban bệnh của một đứa em, sửa PC ha. Mỗi ban bệnh này cũng hay, nói chung là anh em chúng ta trong kỹ thuật sửa thì nó sẽ thường gặp thôi. Đối với dòng Menaset, đó là cái tình trạng bị lỗi là gì? Chúng ta cắm cái fan á, từ cái quạt CU vào. Chúng ta chưa kích nguồn nhưng mà quạt nó vẫn quay. Rồi, em làm đi Thịnh. Rồi các bạn hãy xem cái tiến trình của đứa em nó sẽ kiểm tra và nó cách mà sửa chữa nha. Rồi các bạn thấy chưa? Khi mà bật quạt lên thì đương nhiên quạt nó sẽ quay. Đó, nó quay vậy đó. Rồi bây giờ em sẽ làm cho các bạn thấy về cái hiện tượng mà ví dụ như nó tự quay như vậy là cái khối nguồn của 5V đua hả? Khối nguồn 5V đua. Rồi, tất nhiên á, đó là con phê quy 106 ha, con phê quy 106 này nè, khi mà chưa kích nguồn cái main lỗi á, là ở đây nó đo được là 5V. 5V như vậy thì nó sẽ gây cái tình trạng là 5V cấp trước nó sẽ điều khiển về cái fan này, siêu fan. Các bạn thấy này, khi mà có điện áp cấp vào thì chắc chắn fan chúng ta sẽ quay. Fan chúng ta sẽ quay. Đó, thì cái lỗi nguyên nhân là do con phê quy 600 này, nó được mở thẳng từ chân S qua chân D. Các bạn thấy về cái men chạy á, tốt á, là nó sẽ không thể nào cấp DS khi chưa kích ngục. Đó, thì cái vấn đề ở đây là do con phê quy 600 lỗi, hoặc là cái tín hiệu điều khiển về cực G, cực G lỗi, hoặc là những cái đường đi từ cực S nó lỗi. Đó, các bạn thấy đây, khi mà chúng ta lít vào cực S, nó sẽ đi qua con phê quy 603, 603 như những cuộn dây, thì cuộn dây này chắc chắn một điều nó phải đi qua rồi. Đi qua rồi thì khả năng là con phê quy 600 lỗi. Con quy 600 lỗi do là chưa kích nguồn nhưng con quy này đã đổ dòng. Rồi bây giờ ok, bây giờ em đo. Rồi em đo cho các bạn thấy đi. Rồi chúng ta xem cái quá trình sửa chữa ha. Khả năng là con phê quy 600 lỗi đó. Bây giờ chưa kích nguồn, em đo thử xem. Đó, các bạn thấy áp ngay chân D nó đã mở 5V rồi. Còn nếu mà men tốt á, thì chắc chắn một điều, áp ngay chân D sẽ không V lúc chưa kích nguồn. Đó, do lúc chưa kích nguồn mà cái men lỗi chúng ta nó mở áp 5V tại đó thì đương nhiên nó cấp vào fan nó sẽ quay. Lúc này nó gây ra tình trạng những cái linh kiện nào đó, những IC nào sử dụng mức nguồn nuôi 5V nó sẽ nóng, tỏa nhiệt. Giống như là nó đang chạy vậy đó. Nó sẽ tỏa nhiệt ấm ấm. Rồi bây giờ như vậy nè. Cái cách mà chúng ta khắc phục đó, một là chúng ta bỏ con quy đó, thay con quy đó. Hai là chúng ta ngắt cái đường đi cấp vào chân S của nó. Ở đây bây giờ cách xử lý thì em xử lý thử xem. Rồi em xử lý thì Thịnh bỏ con phê quy 603 lên cũng được, tách thử đi, tách bỏ con phê quy 603 lên. Đây là tình trạng mà rất là nhiều ha, rất là nhiều lỗi, rất là nhiều mà men chúng ta bị gặp phải. Tắt lên chưa? Rồi tắt lên rồi em gắn fan là vô thử xem thử quạt nó còn quay hay không. Và chúng ta đo. Rồi bật công tắc lên chưa? Rồi ok, bây giờ thì em coi em đo lại chân D coi. Đó, các bạn thấy khi mà chúng ta tách con phê quy là 603 này, tách con phê quy 603 thì lúc này cái fan chúng ta nó sẽ không quay, không quay, và đương nhiên là chân D
của con PQ 600 là không không có áp. Rồi bây giờ em kích nguồn thử cái cái fan chúng ta có quay không. Đó, bây giờ các bạn thấy khi kích nguồn thì đương nhiên lúc này điện áp nó sẽ cấp qua chân D. Rồi em đo chân D thì bao nhiêu volt. Lúc này ưu tiên lấy 12V mạch nguồn chính từ ATIS chúng ta tạo ra. Đó, các bạn thấy. Như vậy thì chúng ta đã khắc phục được cái ban bệnh đó là chưa kích nguồn mà quạt quay rồi đó. Vậy đó ha. Bây giờ em gắn gam vô thử coi nó xuất hình. Nói chung là men này lỗi là nó chỉ lỗi là chưa kích nguồn mà cái ba nó quay thôi. Khách nó báo hàng, khách nó báo gì. Còn ngoài ra thì kích lên thì nó vẫn hoạt động bình thường ha. Rồi chúng ta sẽ test cho nó xuất hình cái nữa cho an tâm giao khách. Lịch cơ báo tiết cho này, ok. Gắn hình vô luôn. Đã gắn rồi. Dạ, để sinh ra rồi lại. Siêu rồi lại. Hồi nãy là nó nhận siêu chưa? Nghe tít hả? Rồi. Tít là báo 3 tiếng bếp là báo gam đó. Lúc này chúng ta hãy gắn gam vô ha. Cách test máy mà cho những anh em kỹ thuật mới đó, chúng ta sửa mà khi mà nó có mở được cái xung reset trên card test rồi đó. Em cho cái main set vô để cho các bạn thấy cái card test luôn. Đẩy cái main set vô. Chưa. Lên hình nha. Rồi, ok, lên hình là như thế này. Đó, nghe tiếp tiếp. Đây, đây à. Rồi, như vậy là chúng ta đã hoàn thành quá trình là chúng ta xử lý một cái ban lỗi, đó là dòng Menaset H81MK chưa kích nguồn cái fan chúng ta quay. Rồi, mong là video một đứa em kỹ thuật viên khắc phục cái ban bệnh này sẽ giúp ích cho chúng ta ha, giúp ích cho chúng ta sau này chúng ta có gặp trường hợp như thế thì chúng ta biết cái đường mà chúng ta xử lý nha các bạn. Rồi thôi, xin chào và hẹn gặp lại chúng ta trong các video sau nha.